Cái âm thanh nó là một trong những cái gia vị trong cuộc yêu mà nhiều người, đặc biệt ở nam giới, người ta hay lướt qua lắm. Và đồng hành cùng với chúng ta ngày hôm nay thì vẫn là chuyên gia bác sĩ quen thuộc anh Vũ Đức Công đến từ phòng khám đa khoa Family Health, và một vị khách mời quen thuộc không kém là chị Relation. Có những cặp đôi mà khi giao ban thì ngoài tiếng thở và thỉnh thoảng có vài tiếng hự kiểu không thể kìm chế nổi bật ra ấy, thì không có cái âm thanh gì khác. Bác sĩ Công và chị đây này, hơn 90% nữ giới thì bị kích thích qua âm thanh từ đối tác khi yêu, trong đó có lời nói á. Nhưng mà thực tế là những cái lời nói từ phía đối tác lại ít khi được phát ra. Như chị em cứ chia sẻ với chương trình rằng là một cuộc yêu của họ có khi là im lặng từ đầu đến cuối luôn, xong rồi là thôi, ai vào việc nấy, tới rồi là lăn ra ngủ hết. Thế nhưng thực sự chị em nhà mình thích được nghe gì khi ân ái? Đấy là lý do mà hôm nay Cần Thì muốn mời bác sĩ Công và chị Relly đến để có thể gỡ rối cho quý vị thính giả của chúng ta. Chị Relly này, mở đầu thì Xanh cũng có nhắc đến những trường hợp các chị em chia sẻ về những cuộc yêu im lặng ấy. Thì không biết là về phía chị Relly thế nào, có từng nhận được những cái phản hồi tương tự như của Xanh không? Có chứ em, có những cặp đôi mà khi giao ban thì ngoài tiếng thở và thỉnh thoảng có vài tiếng hự kiểu không thể kìm chế nổi bật ra ấy, thì không có cái âm thanh gì khác. Có những cặp như thế khoảng 2-3 năm, nhưng mà có những cặp cá biệt thì phải 20 năm rồi ấy. Mà theo những bên nữ ấy, thì là họ có ngỏ ý rồi, có góp ý rồi, họ có năn nỉ, họ có xin xỏ, thậm chí dằn dỗi các kiểu, nhưng mà không có gì thay đổi hết, vẫn là im thiên thích như thịt nấu đông. Nhiều khi là họ chán, xong rồi họ thất vọng và họ không muốn bị tổn thương cái tôi nữa ấy, họ không muốn bị từ chối nữa, thế nên là họ quyết định mặc kệ, không nói tới nữa và chịu đựng. Thì đương nhiên là những trường hợp đấy thì tình cảm của họ cũng sẽ bị ảnh hưởng, nhiều vấn đề khác cũng sẽ bị ảnh hưởng, và thường là cuộc sống vợ chồng nó không được êm đềm, nó không được thoải mái ấy. Vừa rồi thì mình cũng vừa nghe những cái tâm tư, những cái phản hồi từ các chị em. Thế nhưng mà qua đây thì chắc là Xanh cũng muốn hỏi bác sĩ Công ấy, trong y học tình dục thì âm thanh, đặc biệt là lời nói, thì không biết là nó tác động ra sao tới cuộc yêu ạ? Thực ra thì cái chủ đề này nó cũng ít được người phụ nữ người ta chủ động đề cập tới, nhưng mà mình cũng hiểu là phụ nữ bằng tai, đàn ông yêu bằng mắt mà. Thì trong cuộc yêu cũng vậy thôi, phụ nữ người ta sẽ có cái sự kích thích bằng tai nó khá là nhiều. Nói gì nói thì mình có một ý niệm là xưa giờ là trong cuộc yêu thì người phụ nữ mang tính chất là ồn ào hơn, dĩ nhiên cái chữ ồn ào trong ngoặc kép, ồn ào hơn so với phái mạnh. Và đúng là có những cái âm thanh trong cái chuyện tình dục nó sẽ kích thích cho mình khá nhiều. Thì mình cũng hiểu là âm thanh cũng là một trong những cái nguồn để mình có một cái vùng để mình có một sự cảm nhận về cảm giác về âm thanh, và nó cũng kích thích một số vùng ở nơi não bộ, đặc biệt là ở giọng nói của người bạn đời của mình, có thể kích thích những cái vùng đó, gây nên những cái khoái cảm và hưng phấn. Có những cái vùng vỏ não như ở thính giác thì nó xử lý âm thanh và tạo ra một cái bản đồ âm thanh trong não của mình. Thứ hai nữa là những cái âm thanh thì dĩ nhiên là mỗi âm thanh nó sẽ có một cái mức độ tác động khác nhau trên cơ thể của mình. Đối với mà âm thanh mình mà nó cao quá thì đôi khi nó làm cảm giác mình khó chịu, còn âm thanh mà nó trầm, nó du dương chút xíu và nó có hạ âm chút xíu thì nó mang tính chất mình dễ chịu hơn. Và cái thời điểm dễ chịu giống vậy nó khiến cho cơ thể mình nó hoạt hóa cái hệ có giao cảm, là cái hệ mà nó cảm giác mình tư thái dễ chịu hơn. Cái hệ này khi mà hoạt hóa nó giúp cho mình tăng cường lưu thông máu, đặc biệt là ở vùng cơ quan sinh dục của mình, và một phần giúp cho cái sự nhạy cảm hơn và khả năng đạt cực khoái dễ hơn. Đó cũng là một trong những lý do mình cũng hay thấy rằng có những âm thanh mà nó chói tai giống vậy làm cho mình có cảm giác rất là stress. Mà ngược lại những cái âm thanh dễ chịu đối với nam giới đi, nó riêng về nam giới, mình cảm thấy dễ cương hơn, dễ đạt đỉnh hơn. Ngoài ra về mặt tâm lý cũng vậy, cái việc âm thanh nó còn giúp cho mình có sự kết nối tốt hơn giữa hai người. Rõ ràng âm thanh cũng là một trong những cách để truyền đạt một cái thông điệp nào đó, cho thấy rằng cái người bạn đời của mình có đáp ứng về chuyện tình dục hay không. Hoặc là cảm giác đau cũng vậy, nó cũng có là một trong những cái, ví dụ như đang trong cái cuộc yêu, người phụ nữ người ta rên, người đàn ông cũng hiểu rằng đây là một sự đáp ứng cho thấy là mình đang kích thích người phụ nữ đang đúng chỗ. Ngược lại thì ở người nữ người ta cũng có những cái hoạt động kích thích đối với người nam giới, và ở nam giới đôi khi có những cái lúc không thể nào kìm được, cũng có những cái cơn rên, cái cơn dễ chịu hơn và phát ra tiếng động. Thì cũng là một trong những cách tương tác với nhau qua lại, nó giúp cho hai người hiểu rằng đang kích thích đúng chỗ với nhau hay không. Đó thì rõ ràng trong cái âm thanh hoàn toàn cũng có ý nghĩa trong cuộc yêu, và thực sự nó là một trong những cái gia vị trong cuộc yêu mà nhiều người, đặc biệt ở nam giới, người ta hay lướt qua lắm. Và nó cũng một phần khiến cho nhiều người nữ người ta cũng thấy tại sao có mình tôi diễn trong cái cuộc chơi này mà anh kia không có làm gì hết. Nó cũng khiến cho cái sự giao tiếp cả hai cũng hơi bị gián đoạn. Vậy nhưng mà như khảo sát của Xanh và mở đầu chương trình với bác sĩ Công, 90% nữ giới bị kích thích qua âm thanh từ đối phương, trong đó có lời nói. Bác sĩ Công vừa nhắc đến cái việc là nam giới thì yêu bằng mắt thôi, thế nên là cái việc mà người ta để mà người ta thổ lộ hay để người ta mở lời trong cuộc yêu thì có vẻ người ta lướt qua luôn, người ta quên luôn đấy. Thế thì không biết là có vẻ như việc mở lời trong cuộc yêu với các anh là quá khó ạ?
Thực sự ra nó khá là khó, nó tùy với mỗi người thôi, nhưng mà đa phần sẽ có cảm giác giống như cái việc mà mình mở lời trong cuộc yêu giống vậy, nó khiến cho mình cảm giác mình ngại khá là nhiều. Cái việc mà mở lời ở nam giới á, thì xưa giờ mình hay tâm niệm ở nam giới là một cái phái mạnh rồi, cho nó thường nam giới ở trong cái cuộc yêu người ta luôn ở cái vị trí là kiểu như thống trị vậy, bởi vì những cái hành động, những cái âm thanh mà nam giới tạo ra thì nó đôi khi nó khiến cho nam giới có những cái phản ứng chẳng hạn như sợ bị đánh giá, bởi vì những cái ngôn ngữ đó khiến cho cảm giác của người nam giới cảm thấy là y chang là mình kiểu yếu đuối vậy. Thứ hai nữa là cái sự e ngại với phản ứng của đối phương, cái sự e ngại này bởi vì sợ rằng cái tiếng này có phù hợp với người bạn đời hay không, nghe có tính cookie gì quá hay không, và cuối cùng là cái sự kinh nghiệm. Nam giới ở trong những cái trường hợp giống vậy có cảm giác là mình có bị thiếu kinh nghiệm trong cái chuyện đó, những cái tiếng đó nó có kích thích người phụ nữ phù hợp hay là khiến cho cảm giác người phụ nữ người ta cảm giác khó chịu hay không, và những cái này khiến cho nam giới mình cảm thấy là nó khó mở lời lắm. Dạ vâng, đó là giới phân tích của bác sĩ Công. Và nhưng mà sau đây thì Thanh cũng muốn mời bác sĩ Công với cả chị Daly và quý thính giả nghe qua một số cái tâm sự của các anh nhà mình về cái việc này, để xem là vì sao các anh không dám mở lời khi yêu nhỉ. Khi ân ái thì trò chuyện làm gì, đang ân ái với lại bạn tình của mình này thì tự nhiên nói chuyện xong cái là bị mất hứng. Lỡ như mà mình nói một cái câu hay là một cái chữ gì đó khiến cả hai bị sượng, bị đơ, hoặc là lỡ một tự nhiên cuộc vui nó mất hứng. Khó nói, kiểu như sợ nói quá lời vợ lại ngại thì mất vui. Thôi, con tra là đi nói. Ý là người ta bảo là bây giờ nói đúng rồi, nói thế thì làm sao mà tập trung được, với cả là ngại kiểu sợ nói thế xong kiểu bạn gái phán xét chẳng hạn. Đúng rồi. Thực ra thì chị cũng đang không biết là các anh nghĩ là chúng ta phải nói gì mà lại không thể tập trung được. Nhưng mà đúng là chị có nghe cái tâm sự này rồi, bởi vì là có anh đã từng nói thế rồi. Tức là vợ anh ấy rất là muốn anh ấy nói, thế nhưng mà tức là muốn anh ấy phát ra tiếng ấy, nhưng mà anh chỉ ngoài tiếng thở và tiếng hì hục thì không có gì khác. Thì anh ấy cũng rất là lăn tăn, nhưng mà mãi anh ấy mới dám nói là nhưng mà cần phải tập trung để sướng, còn nếu không thì nó out mất. Kiểu như là khi mà mình nói như thế mình bị mất cái sự tập trung đi ấy. Đúng rồi. Thế thì đấy chị Daly, nghe cái nỗi khổ tâm của anh nhà mình, nhưng mà thực tế là các chị em nhà mình thích các anh nhà mình nói gì khi trong cuộc yêu ạ? Thực ra thì phụ nữ thích các anh nói gì khi yêu ấy thì nó rất là đa dạng, nhưng mà đầu tiên thì nó là khen và khen. Chuyện quan trọng phải nói 3 lần. Không có ai là không thích khen cả, mà phụ nữ lại là những người yêu bằng tai mà, thế nên là chắc chắn là các chị em sẽ rất thích khen. Thế nhưng phải khen thế nào cho nó đúng, đừng có khen theo kiểu là vợ mình 3 vòng như một mà lại ôi thân hình em như đồng hồ cát thì tôi rất là. Mỗi một người phụ nữ thì sẽ đều có một cái có thể khen, da mịn này, dáng xinh này, mặt đẹp này, chân dài này, bụng thon này, mông cong này. Tức là họ sẽ có một cái gì đấy trên cơ thể chứ không phải là toàn bộ. Thế nên không yêu cầu các anh phải gọi là tự dối lòng để mà có thể kiểu như là có nhiều ông sẽ nghĩ là ôi dồi ôi vợ tôi có khác gì cái chân giò luộc còn chỉ đâu mà bảo bây giờ khen sexy. Bảo đây là bởi vì anh đâu có đầu tư váy ngủ đẹp cho người ta, anh đâu có đầu tư thời gian cho người ta đi tập, anh đâu có đầu tư các thế nọ thế kia cho người ta đâu mà anh lại bảo người ta như thế. Thế nên thì cái này cũng là một phần trách nhiệm của đàn ông nhá. Muốn vợ đẹp thì các anh phải đầu tư. Tiếp theo thì ngoài cái khen ra ấy, thì phụ nữ sẽ rất thích được nghe những cái lời tán tỉnh âu yếm. Đã tỉnh âu yếm ở đây đừng nghĩ là như kiểu các anh thả thính kiểu ngày xưa, mà tán tỉnh ở đây nó có thể là những cái lời quan tâm, những cái lời hỏi han, những cái lời chia sẻ tâm sự, chứ không cứ là phải em ơi cho anh cầm tay, anh hôn vào má được không các thứ nhá, cái đấy không chơi. Thủ thỉ động viên, ví dụ như là thấy mãi mà vợ không rời con ra được, đưa anh dỗ xem nào, thằng này nó cứ đã làm nũng mẹ nó tranh vợ của bố thế nọ thế kia. Tức là người nữ người ta sẽ rất thích được các anh thể hiện ra cái sự quan tâm và cái sự để ý đến những cái mà người ta đã làm, chứ không cần thiết là các anh cứ phải khen những cái gì nó bốc lên đâu. Khen đúng trọng tâm và khen thật lòng, và chắc chắn người phụ nữ nào cũng có cái để khen, có cái là các anh có nhìn ra được cái đấy để khen hay không thôi. Vợ ơi sao dạo này da vợ mịn thế, vợ dùng cái gì đấy, nếu mà da thế này rồi thì mình phải mua thêm vài bộ váy ngủ nữa nhờ vợ, nhờ anh thích cái này này, anh thích cái kia này, dáng vợ mặc cái này là đẹp này. Đấy, nghe thì có vẻ nó hơi thảo mai ấy, nhưng mà các anh không cần phải nói cho cái tông giọng này của em, thế nhưng mà nó sẽ là đại khái là như thế. Tức là các anh có sự để ý, có sự quan tâm và có sự gọi là thể hiện ra cái quyết định là muốn đầu tư vào vợ, thì người ta mới cảm nhận được cái tình cảm, người ta mới thả lòng ra để mà người ta thư giãn, xong rồi người ta đón nhận. Mà riêng người nữ ấy, khi mà đã thoải mái tâm lý rồi ấy, thì cái chuyện có lên đỉnh hay không phía sau về mặt sinh lý ấy, nó nhiều khi lại không quan trọng. Thế nên là có nhiều người ta bảo là chị không quan trọng cái vấn đề lên đỉnh
bên trong, nhưng chị rất thích được chồng âu yếm trước đấy. Tức là chị chỉ cần được thoải mái về mặt tinh thần thôi là chị đã cảm thấy thỏa mãn rồi, chứ chị lại không quan trọng cái phần anh ấy phải hì hục, anh ấy phải xúc 3 tấn than hay 6 tấn than đâu. Nhiều khi các anh bị gọi là quan trọng hóa quá lên ấy, thành ra là các anh sẽ không hiểu được cụ thể là người phụ nữ muốn gì. Chắc là qua đây thì cũng đã hiểu hơn một tí phần nào có thể là ước mong của những nữ giới nhà mình mong muốn gì qua cái phân tích của chị Lily cho các chàng trai nhà mình tham khảo thêm ấy. Thì Sinh Lê cũng muốn mời chị Lily, bác sĩ Công cùng quý vị thính giả nghe qua một vài cái ý kiến của các chị em nhà mình để tham khảo xem là họ thích các chàng trai của mình nói gì khi yêu ạ. Mình muốn nghe anh ấy khen thân hình mình đẹp, điều này khiến mình tự tin hơn rất là nhiều á. Mình thích ảnh khen mình thơm và điêu luyện, nghe thôi là đã kích thích rồi á chứ. Mình thích anh ấy khen mình có một mùi cơ thể dễ chịu. Mình thì đơn giản chỉ muốn nghe anh ấy nói yêu mình, tại vì câu nói đó nó còn hơn mấy câu khen ngợi ngoài kia. Vâng, thì cũng tương tự cái chia sẻ của chị Lily thì trường phỏng vấn trên thì cũng càng khẳng định cho việc là các chị em nhà mình thích được khen, được nói lời yêu thương khi yêu, phải không ạ? Không cần khen quá đà nhưng phải khen đúng trọng tâm, khen đúng cái người ta đang muốn mình khen. Thực ra thì có một ý chị Riley nói em có tự trải nghiệm, em cũng thấy rằng là đúng nghĩa là chị em phụ nữ không ai không có thích mà được khen hết trơn, nhưng mà nên khen đúng trọng điểm. Cái này thì thật sự không phải là dễ đâu. Nó cần sự chú ý và để ý rất là nhiều của các anh. Có nghĩa là chỉ cần một sự thay đổi nhỏ của phụ nữ thôi, hôm nay họ mới có cắt mái tóc hoặc là mới duỗi tóc nhẹ thôi, nhiều khi đàn ông về cũng không để ý được chuyện đó, nhưng mà đôi khi nếu mình có đủ tinh tế, mình thấy được chuyện đó và khen đúng điểm đó là mình sẽ để ý rằng người phụ nữ mình rất là thích chuyện đó, bởi vì tôi đã bỏ công bỏ sức ra để làm rồi thì tôi cần ai đó được công nhận chuyện đó. Thì trong cuộc yêu cũng vậy thôi, quanh quẩn cũng là những ý của chị Riley thôi, nhưng mà mình chỉ có chú ý là cái chuyện là cái ngữ điệu và âm lượng của mình làm sao cho nó phù hợp chút xíu. Mình vẫn thấy là cái giọng trầm ấm là một trong những cái mang tính chất là thu hút vào người bạn đời khá là nhiều, do đó thì đừng có để cái giọng hoặc là quá lớn hoặc là quá thanh, nó khiến cho cái lời yêu nó cũng mang tính chất là nó búa chát khá nhiều. Cái lời khen cũng vậy, lời khen nó cũng mang tính chất là nó chân thành hơn, xuất phát từ trái tim của mình đó. Mình thấy những cái gì mà người phụ nữ của mình có là mình mới khen, chứ không phải là khen một cái gì đó ở đâu đó một hình ảnh mà ban mẫu thì cũng mang tính chất là hơi giả tạo. Và đôi khi người phụ nữ khá nhạy cảm, chỉ cần nghe cái là không đúng rồi, và thấy mặc dù là cũng anh này cũng có cố gắng đó nhưng mà không đúng, do đó thì mình nên có sự chân thành trong chuyện đó. Và đôi khi những cái thứ nó rất là nhỏ nhặt, chẳng hạn như làn da, cái sự mềm mỏng, hoặc là đơn giản là hôm nay mình thấy thơm hơn, cũng là để nói cho người phụ nữ thấy là có một cái sự gì đó thay đổi, mình thấy mình yêu hơn, kiểu như vậy. Do đó thì nên tinh tế chút xíu và để ý chút xíu trong cuộc yêu, thậm chí trong cái cuộc đời hôn nhân, thì mình vẫn nghĩ là đó là một trong những cái chú ý hơn trong cái người phụ nữ mình sẽ thích những cái lời khen đó hơn nhiều. Vậy thì cuối cùng thì bác sĩ Công và chị Lily không biết mình có lưu ý gì cho các quý vị thính giả chúng ta, đặc biệt là cánh mày râu nhà mình khi mà muốn mở lời trong cuộc yêu ạ? Lưu ý cho các anh nhà mình khi mà mở lời trong cuộc yêu ấy, thì thực ra là tốt nhất là các anh đừng để đến cuộc yêu mới mở lời, mà hãy tập mở lời trong cuộc sống hàng ngày đi. Chúng ta sẽ có thể nói theo nhiều cấp độ, từ nhẹ nhàng cho đến mạnh bạo. Thì vợ mình thả dê chả mất gì mà, đúng không? Thì mình cứ theo trước đi, bởi vì là còn phải tùy theo mỗi người phụ nữ. Có những người phụ nữ người ta không thích cái kiểu gọi là xông vào sấn sổ quá đâu, mà người ta sẽ thích được cái kiểu thả thính ấy, xong rồi người ta nhẹ nhàng thôi. Nhưng mà có khi là ở trong phòng thì người ta sẽ rất là máu lửa. Trong trường hợp mà vợ các anh là những người thích cái sự mềm mỏng trang nhã, thì các anh hãy cố gắng hùa theo người ta một tí, chú trọng đến sự lãng mạn, thay vì nói cái câu là tôi chỉ có thế thôi, chịu được thì chịu, chả chịu được thì thôi. Lúc đấy thì thôi rồi, không ai bênh ở đâu nhá. Còn có những người phụ nữ thì người ta lại thích cái kiểu mạnh bạo ấy, có thể được detox ngay trong cuộc sống hàng ngày cũng được. Thì cái này nó phải phụ thuộc vào vấn đề giao tiếp vợ chồng nhà mình rồi. Mình mong là các anh chịu khó giao tiếp và có thể tìm hiểu được sở thích của bà xã nhà mình. Thứ hai là khi mà các anh vào cuộc yêu ấy, thì các anh cũng phải chú ý đến cái việc là chúng ta sẽ thả dê một cách dần dần, đừng dê quá lên mạnh bạo ngay từ đầu. Hãy dê một cách non nớt, ngây thơ trong sáng lúc ban đầu, xong rồi dụ dỗ, xong rồi sau đấy thì khi mà lên đến cao trào ấy thì chúng ta mới sử dụng những cái câu được detox nó nặng mạnh bạo một tí, để tránh trường hợp là có những chị em ấy là đừng một phát chồng học một cái rồi về tuốt ra một câu, thế là chị em đứng hình tụt nước khô cạn hoàn toàn. Cái này thì nó cũng tương tự như chuyện là người vợ đi học lớp detox nhưng mà bị học sai ấy, thì về chồng cũng sẽ có cảm giác tương tự. Cái cuối cùng lại là một cái lưu ý to đùng mà ai cũng phải nhớ, đấy là không được tự ái. Bởi vì làm sao bình thường các anh không bao giờ làm, thì khi mà các anh làm ấy thì nó cũng khiến cho người ta cảm thấy bị sốc, người ta phải mất thời gian để thích nghi. Thế nên là người ta sẽ ban đầu người ta sẽ có những cái thái độ kiểu là sao đấy, con đây bị ốm à, em đây lại gây ra tội lỗi gì rồi, hay là anh đi với con nào bây giờ anh về anh xin thú tội trước, đúng không? Nó sẽ có những cái trường hợp thế. Thế nhưng mà đấy là những cái trạng thái tâm lý mà bình thường ấy. Với những người ta ít được các anh thể hiện tình cảm hoặc là không được. Thế nên bây giờ
giờ khi mà chúng ta bắt đầu một cái cuộc chơi mới thì chúng ta bắt buộc phải chọn người ta và chọn cả bản thân mình, thích nghi một cái dần dần, dẹp cái tôi lại, hạ cái tự tôn xuống thấp thấp một tí, cao quá chót vót rồi đến lúc tự mình làm mỏi cổ mình thôi. Khi mà các anh cho người ta thời gian thích nghi ấy, ít nhất là nó cũng phải mất chục lần thì người ta mới dần dần quen được. Nên là các anh hãy cố gắng kiềm chế bản thân, hãy nghĩ rằng là khổ tận cam lai rồi tất cả mọi thứ rồi nó sẽ trở nên tốt đẹp hơn nếu mà mình cứ cố gắng và mình cố gắng một cách đúng cách. Tính ra chị Daily chị nói là mình không cái nào mình chêm vô được hết trơn, do đó chắc mình cũng quay lại câu chuyện là mình xin góp ý là phía bên chị phụ nữ thôi. Bản chất là đứng ở phía phái mạnh mình vẫn thấy là cái chuyện là mở lời nó cũng không có là dễ, nó là không là dễ rồi. Mình nghĩ là chị phụ nữ cũng là một trong những chỗ dựa và một trong những cái review tốt nhất để cho nam giới